Trung Quốc tuyên bố sẽ phóng 23 tên lửa siêu to khổng lồ cứu trái đất khỏi tận thế. Đại sứ quán và căn cứ Mỹ ở Iraq liên tiếp bị tấn công. Cháy nổ gần sân bay Bangkok, 30 người thương vong. Nhật Bản tìm kiếm 24 người mất tích sau sạt lở. Tổng thống Philippines viếng những người lính tử nạn vụ rơi máy bay. Ca nhiễm cao kỷ lục, người Myanmar vẫn biểu tình vì quân đội đáng sợ hơn virus. Núi lửa phun trào tạo nên quả cầu lửa khổng lồ như nổ bom hạt nhân. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FBNC. Chính phủ Trung Quốc cho rằng chương trình không gian của họ có thể cứu thế giới trong tương lai bằng cách gửi những tên lửa khổng lồ di chuyển suốt nhiều năm, tìm kiếm và phá hủy những tiểu hành tinh có thể đe dọa trái đất. Tuy nhiên, nhiệm vụ cứu thế này đang bị nhiều nghi ngờ, bao gồm Mỹ, khi các tên lửa Trung Quốc cũng có thể rơi xuống và tàn phá nhiều khu dân cư. Cách đây chỉ vài tuần, một mảnh vỡ tên lửa nặng 20 tấn của Trung Quốc đã rơi không kiểm soát xuống trái đất vào tháng 5. Nó được cho là đã rơi xuống biển hoặc đã bị thiêu cháy trước khi chạm đến hành tinh của chúng ta. Dù vậy, hồi năm ngoái, nhiều mảnh vỡ của một tên lửa khác do Trung Quốc phóng đã rơi xuống hai ngôi làng ở bờ biển Nga thuộc Tây Phi. Dù vậy, chính phủ Trung Quốc vẫn kiên quyết thực hiện nhiệm vụ tiêu diệt các tiểu hành tinh ngoài không gian. Chính phủ đã tài trợ kinh phí để nghiên cứu phóng 23 tên lửa Trường Chinh 5, mỗi chiếc nặng đến gần 900 tấn. Chúng sẽ thực hiện sứ mệnh phá hủy một số thiên thạch trong hệ mặt trời của chúng ta. Một số thiên thạch chỉ nhỏ như hòn đá cuột, nhưng cũng có thiên thạch dài hàng trăm km. Trong khi đó, nếu thiên thạch dài cỡ 500 mét rơi xuống trái đất, cũng có thể khiến hàng triệu người thiệt mạng. Mặc dù khả năng thiên thạch va chạm với trái đất hiện giờ là thấp, tuy nhiên, một tiểu hành tinh tên Bennu có thể rơi xuống địa cầu trong vòng một thế kỷ. Nhà nghiên cứu Lee Mingtao và các đồng nghiệp tại Trung tâm Khoa học Không gian Quốc gia ở Bắc Kinh tuyên bố, Trung Quốc sẽ dấn thân và cố gắng đảm bảo nhân loại không đi vào vết xe đổ như loài khủng long. Tiểu hành tinh khiến khủng long tuyệt chủng có chiều ngang khoảng 10 km. Tên lửa Trường Chinh 5 được xem như là xương sống của chương trình không gian Trung Quốc. Nó được sử dụng trong nhiệm vụ xây dựng trạm vũ trụ và thám hiểm sao Hỏa. Vấn đề là kích thước của nó quá lớn, có thể gây thiệt hại đáng kể nếu rời trở lại trái đất với vận tốc hàng ngàn dặm một giờ. Còi báo động vang lên ở Đại sứ quán Mỹ tại thủ đô Iraq và hệ thống tên lửa phòng không được kích hoạt sau khi một vật thể không xác định xuất hiện trên bầu trời. Về vụ việc này, một nguồn tin an ninh cho biết với đài truyền hình Iraq, phía Mỹ đã bắn hạ một máy bay không người lái tấn công vào đại sứ quán ở vùng xanh, nơi nhiều cơ quan chính phủ và các văn phòng ngoại giao của các nước tọa lạc. Chỉ vài giờ trước đó, căn cứ không quân Al-Assad của Mỹ và đồng minh ở phía tây Iraq cũng đã hứng chịu 3 quả rocket. Tuy nhiên, một nguồn tin an ninh Iraq nói với Sputnik rằng có tổng cộng 7 quả rocket đã rơi xuống. Lúc 3 giờ sáng hôm qua ngày 5 tháng 7, một vụ nổ lớn đã xảy ra ở nhà máy hóa chất Minding, ngay sát sân bay quốc tế ở thủ đô Bangkok, Thái Lan. Ngọn lửa đã ngùn ngụt bốc lên ngay sau đó và suốt 15 tiếng đồng hồ vẫn không bị dập tắt. Giới chức báo cáo ít nhất một nhân viên cứu hỏa thiệt mạng và 27 người khác bị thương. Những cột khói đen dày đặc đã bao trùm bầu trời Bangkok, có thể nhìn thấy ở cách xa đến 35 km. Các tuyến đường xung quanh, bao gồm đường dẫn tới sân bay, đã có lúc rơi vào hỗn loạn. Nhiều xe chữa cháy, xe tải chở nước và 2 trực thăng tham gia vào nhiệm vụ dập lửa. Cơ sở bị cháy đã sập đổ thành một đống đổ nát, các mảnh vỡ và kim loại. Bộ Nội vụ Thái Lan cho biết, 2 chuyến trực thăng đã chở đến 6.000 tấn bọt chữa cháy đến hiện trường. Tất cả các công nhân nhà máy và cư dân sống trong bán kính 500 m từ nơi xảy ra cháy đã được sơ tán khẩn cấp, trong khi giới chức lo ngại một vụ nổ khác có nguy cơ xảy ra. Hiện nguyên nhân vụ việc kinh hoàng vẫn đang được điều tra làm rõ. Nhân viên cứu hộ Nhật Bản đã lội qua lớp bùn đất, sỏi đá, gạt bỏ những mảnh gỗ trôi nổi để tiếp tục tìm kiếm 24 người còn mất tích trong thảm kịch sạt lở ở thành phố Atami. Tính đến hôm nay, ngày 6 tháng 7, nỗ lực cứu nạn bước sang ngày thứ 3 liên tiếp, với 4 thi thể nạn nhân được phát hiện. Cảnh sát, nhân viên cứu hỏa và binh lính đã nối lại công tác tìm kiếm vào sáng nay sau khi tạm nghỉ từ 9 giờ tối qua do thời tiết không thuận lợi. Các vụ sạt lở diễn ra liên tiếp khoảng 10 giờ rưỡi sáng hôm thứ Bảy. Vậy nên nhân viên cứu hộ đang chạy đua với thời gian để cứu thoát những người mắc kẹt trong đống đổ nát. Đội cứu hộ chủ yếu tự lực đào bới do các loại máy móc hạng nặng có thể gây ra nguy hiểm cho những người sống sót bị mắc kẹt dưới bùn đất. Thành phố Atami có dân số khoảng 36.000 người, cách thủ đô Tokyo 90 cây số về phía tây nam và nổi tiếng là nơi nghỉ dưỡng yên bình với các resort suối nước nóng. Tuy nhiên,
Vụ sạt lở mới đây giống như sự nhắc nhở về những đau thương mà người Nhật thường xuyên phải gánh chịu do thiên tai, bao gồm động đất, núi lửa và sóng thần. Trong khi đó, Thế vận hội Tokyo đang đến gần, bắt đầu khai mạc vào ngày 23 tháng 7. Thế nhưng, giữa đại dịch Covid-19, bất ổn kinh tế và nhiều vụ thiên tai liên tiếp, không nhiều người Nhật sẽ giữ được tinh thần hồ hởi cho sự kiện thể thao lớn nhất hành tinh. Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte hôm 5 tháng 7 đã đến viếng những người lính thiệt mạng trong vụ rơi máy bay không quân ở đảo Jolo. Đây là tai nạn máy bay quân sự thảm khốc nhất của Philippines trong vòng 3 thập kỷ. Ông Duterte bay đến một căn cứ quân sự ở thành phố Zamboanga, phía nam đất nước, nơi các di hài được chuyển đến. Đây cũng là nơi chữa trị cho hàng chục binh sĩ bị thương vụ rơi máy bay, với tình trạng của họ không quá nghiêm trọng. Giới chức vào hôm qua đã ra lệnh điều tra nguyên nhân vụ tai nạn. Trước đó, máy bay vận tải C-130 chở theo 96 người, chủ yếu là các binh sĩ vừa hoàn thành huấn luyện đến giúp đảm bảo an ninh cho tỉnh Sulu. Tuy nhiên, khi hạ cánh, máy bay đã bị trượt khỏi đường băng trên đảo Jolo và bốc cháy dữ dội. Hiện con số tử vong là 52 người, bao gồm 3 người dân trên mặt đất. Số nạn nhân tăng thêm 2 người, đó là 2 binh sĩ mất ở bệnh viện vào hôm qua do vết thương quá nặng. Tập đoàn Năng lượng Quốc gia Azerbaijan, Soka, mới đây cho biết các giàn khoan trên biển Caspi đều an toàn khi truyền thông báo cáo có vụ hỏa hoạn lớn xảy ra tại đây. Video cho thấy khói bốc lên từ phía ngoài khơi. Hãng tin RIA của Nga cho biết một ngọn núi lửa bùng phun trào là nguyên nhân của sự việc, nhưng không nói rõ vì sao lại bén lửa. Đại diện tập đoàn Soka chỉ khẳng định không có sự cố nào đối với cơ sở hạ tầng của chúng tôi, mọi việc diễn ra bình thường. Các giàn khoan ngoài khơi là nguồn cung cấp năng lượng chính cho Azerbaijan và một phần cũng được xuất khẩu sang châu Âu. Giới chức Mỹ tìm thấy một số mảnh vỡ nhỏ của chiếc máy bay chở hàng Boeing 737 rơi xuống gần Hawaii hồi tuần trước. Lực lượng tuần duyên Mỹ đã trục vớt những mảnh vỡ này giao cho Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia để phục vụ điều tra tai nạn. Trước đó, máy bay chở hàng lao xuống biển khi cất cánh ở gần Honolulu. Cả hai phi công đều bị thương, nhưng đã được tuần duyên Mỹ giải cứu thành công. Máy bay gặp nhiều hư hại và chìm xuống đáy biển, chưa thể xác định được vị trí chính xác. Thêm 4 thi thể nạn nhân được tìm thấy bên dưới đống đổ nát của tòa chung cư sụp đổ ở bang Florida vào hôm qua ngày 5 tháng 7. Theo đó, tổng số thi thể được phát hiện tăng lên 28 và còn lại 117 người vẫn đang mất tích. Bà Levin Cava, thị trưởng Miami-Dade, cho biết rằng cơ hội tìm thấy thêm người sống sót rất mong manh, hơn một tuần đã trôi qua. Trước đó, phần còn lại của tòa chung cư đã được cho nổ có kiểm soát vào đêm Chủ nhật, do cơn bão Elsa có thể khiến cấu trúc không ổn định của công trình này tiếp tục đổ ập xuống. Tổng thống Joe Biden đã một lần nữa ban bố tình trạng khẩn cấp ở Florida vì cơn bão nhiệt đới, cho phép tiểu bang tiếp nhận nhanh mọi viện trợ từ chính phủ. Dự báo gần đây cho biết cơn bão đã đổi hướng về phía Tây, tránh khỏi phía Nam Florida, nơi có tòa nhà đổ sập. Dù vậy, mưa gió lớn do ảnh hưởng của bão có thể gây thêm khó khăn cho công tác tìm kiếm cứu nạn. Khoảng 150 học sinh mất tích sau khi nhóm vũ trang xông vào trường trung học Bethel ở tỉnh Kaduna của Nigeria. Giới chức cho biết đang truy nã gắt gao nhóm thủ phạm. Sự việc lần này là vụ bắt cóc thứ 10 ở khu vực Tây Bắc Nigeria kể từ tháng 12 năm ngoái. Động cơ của các băng nhóm là đòi tiền chuộc. Đông đảo phụ huynh đã tập trung xung quanh trường học. Nhiều người bật khóc, những người khác chờ đợi tin tức trong tuyệt vọng. Cảnh sát cho biết nhóm vũ trang đã trấn áp nhanh chóng các bảo vệ và cưỡng ép đưa nhiều học sinh vào khu rừng lân cận. Sau đó, cảnh sát báo tin 26 nạn nhân đã được giải cứu, bao gồm một cô giáo. Khoảng 180 học sinh đã đến trường tham gia kỳ thi thì vụ bắt cóc xảy ra. Khủng hoảng y tế đang diễn ra cùng lúc với khủng hoảng chính trị ở Myanmar khi số ca nhiễm Covid-19 ở nước này tăng kỷ lục vào hôm Chủ nhật. Truyền thông nhà nước Myanmar báo cáo thêm hơn 2.300 ca nhiễm mới, dù chỉ xét nghiệm cho hơn 10.000 người trong ngày 4 tháng 7. Làn sóng Covid-19 bùng phát mạnh ở Myanmar kể từ cuối tháng 5, biến chủng Delta nguy hiểm cũng đã được ghi nhận. Chính quyền quân sự đã cấm người dân ra khỏi nhà ở những nơi bùng dịch nghiêm trọng, đồng thời khẩu trang được phát miễn phí. Tuy nhiên, nhiều người dân vẫn xuống đường biểu tình đòi dân chủ. Họ nói rằng sự cai trị của quân đội còn kinh khủng hơn virus corona. Mới đây, nhân chứng và truyền thông địa phương ngày 4 tháng 7 cho biết có ít nhất 25 người thiệt mạng trong cuộc đụng độ giữa lực lượng an ninh và những người phản đối chính quyền quân sự. Trong khi đó, các nhà quan sát lo ngại hệ thống y tế yếu kém của Myanmar sẽ sớm sụp đổ nếu số ca nhiễm tiếp tục tăng mạnh hơn. Trong lúc Thủ tướng Anh Boris Johnson ban hành các hướng dẫn về dỡ bỏ các biện pháp cuối cùng chống lại Covid-19, bao gồm về giãn cách xã hội, đeo khẩu trang và làm việc tại nhà, nhiều người dân đang kêu gọi chính phủ hành động nhanh hơn nữa, sớm mở cửa hoàn toàn đất nước, bất chấp nguy cơ lây nhiễm Covid-19 chưa bao giờ biến mất.
Cụ thể, sau khi ban hành một trong những biện pháp nghiêm ngặt nhất trong thời bình của Vương quốc Anh để chống Covid-19, Thủ tướng Johnson đang chuẩn bị gỡ bỏ các quy định vào ngày 19 tháng 7. Quyết định cuối cùng sẽ được thông báo vào ngày 12 tháng 7. Dự báo số ca nhiễm sẽ tiếp tục tăng lên sau khi dỡ bỏ phong tỏa. Tuy nhiên, chính phủ Anh trấn an, các ca nhập viện và tử vong sẽ giảm xuống đáng kể nhờ vào chiến dịch tiêm chủng thần tốc. Nhiều người dân London nói với hãng tin Reuters, bây giờ đã là lúc chấm dứt mọi biện pháp phong tỏa, mặc dù lo ngại về virus vẫn luôn hiện hữu. Họ kêu gọi có sự tự do trở lại, sân khấu trở lại, nhà hàng và sân khấu mở cửa trở lại, và nền kinh tế ban đêm cần được phục hồi. Một người tên Mandy Suter bày tỏ, tôi nghĩ bây giờ mở cửa cũng là trễ rồi, nhưng chúng tôi vẫn mong đợi điều đó. Việc mở cửa bị trì hoãn quá lâu, hiện giờ số ca nhiễm đã giảm, nền kinh tế và sức khỏe tinh thần của người dân cũng đã gánh chịu quá nhiều. Vì vậy, Thủ tướng Boris hãy mở cửa cho nước Anh. Các nhà nghiên cứu tại Đại học Anh Oxford vừa thử nghiệm các liều vaccine ngừa HIV đầu tiên đối với nhóm nhỏ tình nguyện viên. Đây là một phần trong thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1 bắt đầu từ hôm qua, ngày 5 tháng 7. Thử nghiệm mang tên HIV Core 0052 có mục tiêu kiểm tra và hướng tới cải thiện độ an toàn, khả năng dung nạp và khả năng sinh ra miễn dịch của vaccine HIV do Đại học Oxford chế tạo. Dự án này được Ủy ban châu Âu tài trợ. Liều tiêm được cho là có hiệu quả với nhiều biến chủng virus HIV-1 và có tiềm năng được dùng trên toàn thế giới. Các tình nguyện viên được tiêm 2 liều vaccine cách nhau 4 tuần. Họ bao gồm 13 người trưởng thành khỏe mạnh, không mắc HIV, độ tuổi từ 18 đến 65. Một nhà nghiên cứu cho biết, một loại vaccine HIV hiệu quả là điều chúng ta chưa có được trong vòng 40 năm qua. Nghiên cứu lần này hy vọng có thể chấm dứt sự chờ đợi dai dẳng đó. Mưa lớn đã gây ra ngập úng nghiêm trọng ở Edinburgh, Scotland, Vương quốc Anh trong vài ngày qua, bất chấp đây là vùng cao nguyên với những con đường dốc. Người đi bộ đã chật vật bị bõm lội qua các con đường ngập nước. Cảnh báo vàng được ban hành trong ngày 5 tháng 7 ở khu vực miền Trung và miền Tây Scotland, bao gồm thành phố Edinburgh. Theo đó, giới chức cảnh báo lũ lụt, giao thông bị gián đoạn và mất điện cục bộ có thể ảnh hưởng lớn đến những khu vực này. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15 giờ hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.